Bonjour à tous, bienvenue sur notre chaîne Apprends avec moi. Aujourd'hui, on va continuer notre leçon, notre point de grammaire, c'est le mot. Quelle est la différence entre c'est et il est? Et quand on utilise c'est, ok? Donc, aujourd'hui, on va continuer le point 1.2, ok? On a déjà appris 1.1, 1. Le premier situation, c'est présenter ou identifier quelque personne ou une chose. Ouais? Ok. Regardez sur notre tableau. Numéro 1.2, c'est plus pronom tonique. Ok? C'est plus pronom tonique. Oui. Donc, on a déjà appris c'est plus les adjectifs définis, indéfinis, adjectifs, articles, adjectifs par exemple. On a déjà appris. Mais aujourd'hui, on va continuer. C'est plus pronom tonique. Ok? C'est plus pronom tonique. Ok. Il y a, qu'est-ce que c'est la pronom tonique? Ouais, c'est ça, le pronom tonique. Moi, ouais. Toi, ouais. Lui, elle, nous, vous. Ok. Ce sont les pronoms toniques. Ok. Mais comment on utilise ça? Ok. Donc, on a déjà appris la dernière fois, c'est quand on utilise ça, il faut avoir le déterminant, ouais, la première condition. Mais pour deuxième condition, pour utiliser c'est plus pronom tonique, il n'y a pas la déterminant. Ça, c'est le formule. Okay? Il faut bien retenir, il faut bien suivre, il faut bien comprendre. Okay? Ça, c'est la forme. Oui? C'est plus pronom tonique. Donc, pour c'est plus pronom tonique, il n'y a pas la déterminant. Oui? Comme vous voyez sur notre tableau, c'est moi, c'est lui, par exemple. C'est un exemple. C'est moi, c'est lui. C'est moi, c'est lui. Il n'y a pas quelques déterminants, par exemple. On ne peut pas écrire comme ça. C'est le moi. Non, il n'y a pas cette méthode-là. Okay? Donc, c'est plus pronom tonique. Oui, deuxième situation. Ouais. Troisième situation, c'est plus nom propre. Ouais. Nom propre, c'est nom on ne peut pas changer. C'est nom de, par exemple, nom de capitale, nom de lieu de l'histoire, par exemple, Angkor Wat. Oui, il n'y a pas changé le nom. On ne peut pas changer ce nom. Angkor Wat, Prasat Preah-Vihear, par exemple, le tombe de Preah-Vihear, la montagne de Kulin, par exemple. Ce sont les noms propres. Ouais. Par exemple, c'est moi. Oui. Vichir, c'est nom propre aussi. Hein. Par exemple, c'est Marie. Oui, c'est Marie. Marie, c'est nom propre. On ne peut pas changer. Et par exemple, moi, je m'appelle Vichir. Vichir, c'est mon nom propre. Oui, mon nom propre. Ouais. Et notre exemple, c'est Phnom Penh. Oui, Phnom Penh, c'est le nom propre de la capitale au Cambodge. Ok? Tiens, je vais traduire un peu en khmer. Je vais vous expliquer en khmer un peu pour mieux comprendre. Ok? Tiens,ថ្ងៃនេះយើងតមេរៀនរបស់យើងគឺ c'est. Ok? C'est. អញ្ចឹងយើងចង់ដឹងថា c'est ហ្នឹងយើងប្រើប្រាស់របៀបម៉េច? អញ្ចឹងមកពីការសិក្សាមុនកាលពីថ្ងៃប្រហែលថ្ងៃមុនដែលខ្ញុំផុសវីដេអូហ្នឹងអ្នកគ្នាបានសិក្សារួចមកហើយអញ្ចឹងមាន c'est plus adjective partitive c'est plus adjective possessive មាន plus article défini indéfini ហ្នឹងរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងយើងចូលបន្តមកដល់ 1.2 ណា 1.2 គឺគេនិយាយពី c'est ដែរគឺប៉ុន្តែ plus ជាមួយបូកជាមួយនឹង pronom tonique អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ c'est ជាមួយ pronom tonique គឺគេអត់ចាំបាច់ត្រូវការ le la le de une apostrophe អីអត់មានមកជាមួយក្នុងហ្នឹងទេនៅពេលដែលគេប្រើជាមួយនឹង pronom tonique c'est ណាឲ្យច្បាស់ណានេះជារូបមន្តរបស់គេហើយ 1.3 គឺ pronom គឺ c'est plus nom propre nom propre គឺមានន័យថានាមដែលមិនអាចកែប្រែបាន
miền này thay lui từ Hà Dương cạn máu được nhóm cạn máu tăng bị cầm nạn mà nhóm cứ sau buổi chiều chúng môi chắc tụi bây nhung đo ngay nhung ngọt từ với có cái này đã sau buổi chiều ở miền này na mà đôi đánh chung môi ba này nè môi tiệt ôi thì hôm môi tiệt tí krong Phnom Penh chắc khúc chân non má cứ nơi tại tí krong Phnom Penh cái squad tại tí krong Phnom Penh này nè đầm bòn nó khai nó ấy nó máu nó cứ tí krong Phnom Penh đôi cơ bọt riêng riêng ôi thì hôm cơ bọt rọp pon rọp rồi năm từ một tiết cứ cái hai nơi tại haiประสานcơ bọt cứ ai đôi chung mà này chung nó cứ chung đá chân trái mình ai bạc đồ bà này nè nông prop cứ miền này chẳng ok donc on va continuer notre leçon c'est situation 2 ouais situation 2 c'est sur le même c'est le domaine c'est aussi né sur la domaine c'est mais situation 2 ça c'est situation 1.2 1.3 oui maintenant c'est situation 2 ok annoncer l'arrivée d'une personne oui en khmer c'est bằng hai pi ca một đo rồi bỏ mình được mình nè miền đây tha nè nam mình nè đại một đo rồi có trong nai nom nè nam mình nè ở cái score rồi có u thọ thay dương tới từ tua bom ôn dương mà pi về chân họ chẳng á nè mà pi chân họ chẳng rồi có dương này pi chân họ thắng dương là nông tập hẹp nè đầu tây mới tiêu tháo trong một đó rồi nè dương hẹp mà nó miền thaประกาศหรือก็ทรายซับทรายดำเนินถ่ายยืงđó làยืงกับพวกไอ้เธอจังไงนะ ok chắcยืงเมื่อlà nếu không nó miền Pì on a deux situations on a deux on a encore deux situations c'est deux points 1 et deux points 2 ok maintenant regardez deux points 1 c'est plus pronom tonique oui le même ok c'est plus le pronom tonique mais différentes situations ok c'est moi, je suis là. Oui, c'est moi. C'est moi, je suis là. Chắc mình đây tha. TP này, bọn JP rụp môn đây kia chẳng nè. Phần tay, nhưng ai pra rụp môn này đói nếu không mà ca prap tha. Tần nâng nào mà nè, rồi có ai bạc tha dương prap tha dương. Bó mình lưng là đi mua đi pin đi bay chẳng đấy. Trong mình này chẳng á. Chắc moi. C'est moi, je suis là. Ok, này, nhưng mà này, ai này vui. Rồi còn máy đó airport đấy ai thà dương từ cái lại nhâm cà phê dương đấy dương phèo cái tháo nhưng mà đó là khi mà đi chân này anh ấy dương pra pronom nè pronom tôi đến cho mỗi xe này nè PHP nè c'est moi c'est plus non propre le même nè cái này chứ cette vie elle vient d'arriver cette vie elle vient d'arriver nè ô nô tê ví mà đó là món mà khi anh dương po anh dây đám thằng hàm đó là món cứ mình này chẳng á cứ dòng bị chuyện thà cái lại nông prom đấy cứ dương đô ba này bởi dương khơi mà nè tê vi nữa còn đa máu cứ bật phèo bởi dương cứ dương ai đô chung mua qua đây ba này nè tụi bây giờ dương thấy dương miền chung mua cài thôi của hai chung mua cài mình chỉ chung mua plei cài này nè trong gì chẳng chẳng lại đi dương ai pra ban sự điện kia đấy nè lại nè sự điện kia chắc ai chia nông arrivé en des personnes plong hay mười tiết nè xem này chỉ pronom tôi này chỉ pronom ai hàng coi nhỉ chắc clear mùi chạch bay pi chạch mùi pi chạch pi này cứ sát tái mình pra chỉ mùi để tiệc mình hàng mình trai cá để tiệc mình hàng thằng ok ok chắc như cho tao đó 7 nè parler d'une date vậy chắc nếu pe đa dương để dây ông pi ngày thì khai được có năm nè okay. Ngày tí khai được có năm chỉ bisa bảo rằng cứ cái pra se nè cái pra hay sinh ra bị se cái pra lặng đi nè niềng chia ngày chán này này niềng chia ngày chán niềng chia khai cả cái đái cứ ăn miên này cứ cái pra se mà một cột ok chắc nhưng mà tha viên miên u thì hỏi là nè aujourd'hui c'est mercredi nè ngày này cứ gì ngày put chẳng cái bị xe chỉ mua được ngày tí chỉ mua được khá chỉ mua được năm cứ gặp ai giờ em đã bị một ngày tí được mà cái bị xe này nè ở toàn là ngọc này quay tiền ô tô tiền đó xe cái đấy xe temps 2015 que j'ai travaillé ok này tầm rung passé nè chẳng
គឺខ្ញុំធ្វើការចាប់តាំងពីឆ្នាំ2015អូខេឆ្នាំក៏គេប្រើជាមួយសេម៉ក៏គេប្រើជាមួយសេហើយខែថ្ងៃក៏គេប្រើជាមួយសេអញ្ចឹងនេះគឺជាការប្រើប្រាស់សេតម្រង់ទី 3.1 ណានេះគេប៉ាក់លេ Dinadat ហើយនិយាយអំពីថ្ងៃខែអញ្ចឹងមេរៀនសេនេះគឺសំខាន់វាបើតែវារឿងច្រើនបន្តិចប៉ុន្តែវាមានលក្ខណៈកន្លែងខ្លះគឺដូចគ្នាទេប៉ុន្តែថាមុខងារវាប្រើខុសគ្នាណាហើយមុខងារការប្រើខុសគ្នាអត្ថន័យរបស់វាក៏ខុសគ្នាដែរអញ្ចឹងមេរៀនយើងថ្ងៃនេះតពីមេរៀនថ្ងៃមុនសេហ្នឹងគឺបានចប់ហើយយើងដល់ 3.1 អញ្ចឹងយើងនៅសល់ 3.2 4.1 4.2 5.1 5.2 នៅសល់ 3 ចំណុចទៀតហើយយើងនឹងបន្តនៅថ្ងៃស្អែក Merci pour d'être avec nous